Nam mô A Di Đà Phật. Xin đoạn khoa thỉnh Phật lấy tăng thường trụ Tam Bảo tự đi ra hộ lượng xả nhiệt pháp rơi mở nguồn sự Phật này với tất diệu. Tầm tán lễ đạo tràng trần pháp giới ngã phật sơ đẳng giác bản đổi ý chính hỗ tràng nghiêm thánh cảm giao tự tại phóng quả mình bất khởi tọa trụ sái hải ngũ quả tập ngũ nhân tập xứ tình tập hội đế võng trùng trùng vô quái ngại khổ hiền tác tiền chỉ văn thủ thái ám muội nhất sát là thành chính giác huyền thành nguyện giải tín chủ bảo bình an tăng phúc tuệ đường lại thế giả xì phổ sinh tịnh độ như lai diệu sắc thần thế gian vô dữ đẳng vô thị bất tư nghị thì vô cùng kính lễ thập phương chư Phật thái hư không bách ức phần thần hiển hiện đồng biến hóa bạc ban bích ngọc tướng tràng nghiêm thiên xích tử kim dung từ phòng hiệu hiệu trưởng vân nhiễu pháp vũ thì thị khí nồng nồng giáo vọng tây kiên lễ thành thành dáng lầm đồng độ dám vô cùng mà thích cả màu ni phật đại thánh tam giới sư như lai nam mô đại sắc tôn thiên thức tướng thành niên tọa hạ thường trụ phật đà ra nam mô kim cầu diệu vì diệu pháp bí mật bảo tạng thường trụ đạt ma ra nam mô du tam giới lịch tứ châu thần thông diệu dùng thường trụ tăng giả ra nam mô san tam bảo hộ chính pháp phạm vương đế thích bát bộ lòng thiền chúng nhục thiết cùng kính tín lễ thường trụ tam bảo. Pháp duyên quang thải thành ý tinh kiền dục nghinh chư bật dĩ lai lâm tú đường tứ phường nhị thành tịnh nghi bằng pháp vị quán sái đàn trả nhất trích tài chiên tập vương câu kết ngã phật giáo tạc hữu trùng mật chú đả la ni cẩn đường chỉ tụng xứng tán bại trần đề di nguyện từ bi thủy gia hộ nam mô tán án ấn tâm nhờ tam bồ đề câu chi nhẫn bát địa tha án chiết lệ chủ lệ trần đề sa bà ha nam mô tán án ấn tâm nhờ tam bồ đề câu chi nhẫn án chiết lệ chủ lệ trần đề sa bà ha nam mô tán án ấn tâm nhờ tam bồ đề câu chi nhẫn bát địa tha án chiết lệ chủ lệ trần đề sa bà ha nam mô tán án ấn tâm nhờ tam bồ đề câu chi nhẫn bát địa tha án chiết lệ chủ lệ trần đề sa bà ha dương chi tịnh tỷ biến sai tam thiên tính thông bắt đức lợi nhân thiên phát giới quản tam thiên diệt tội tiêu khiển hỏa diệt hóa hồng liên nam mô thành lương địa bồ tát nam mô thành lương địa bồ tát mô thành lương địa bồ tát ma ha tát bồ tát liễu đầu tam độ thủy năng linh nhất chức biến thập phương tinh truyền cầu ế tịnh quyền trừ linh thủ đạo tràng tất thanh tịnh nam mô cam lộ vương bồ tát nam mô cam lộ vương bồ tát mô cam lộ vương bồ tát ma tát cùng bản dục nghìn thập phương chư bận tu bản ngũ phận pháp phương hiền ái tường vân mật bá thiên đường phật quốc phong biểu thị khí tu đại địa phủ long cung
khí đăng cảm động vô thánh hiền, đắc thị vô tư ư ảnh hưởng, cố kinh văn tín căn sinh nhất niệm, chư vận tận giao trì phần hương đạt, tín đà la ni cẩn đường chỉ dụng giới hương là, định hương giữ thể hương giải thoát chỉ kiến hương, quan minh viên đài biến pháp giới cúng giảng thập phương vô lượng Phật, hương tài nhiệt lộ phần bảo đỉnh trung chân đảm chân nhũ chân tham cúng. Hướng nghiền liền nhẽo liền hòa động chư phận bồ tát hạ tiến cung thánh lương sơn la hán nạp thủ nhân gian cúng nam mô hương cúng giảng bồ tát, nam mô hương cúng giảng bồ tát, mô hương cúng giảng bồ tát ma ha tát. Phật trần pháp tần do nhập ư khâm ứng vận hiện hình ư thủy cung, nguyện thập phương cụ túc bất khả từ nghỉ hạ xa tiết trùng tán dường nan, vô lượng công đức sở thành tiểu cố tiền tường pháp vị quán sai đàn tràng thứ bị thành hương quả thần cúng giảng dĩ thử thịnh thật nguyện cầu hạ xa chư phật chư thánh chư thần giáng lâm ngày mùng 10 tháng 9 năm Quý Mão kim thần tài chủ Nguyễn Thị Năm cùng phụ quần Nguyễn Văn Phù đồng gia sơn môn Nguyễn Đặng nhất tâm tiến lễ bạc lòng thành tạ ân Phật pháp tăng thường trụ tam bảo chư tiên thần thánh về đây sám tạ thần linh tổ địa tá phủ thần quân sơn thần bản sứ thành hoàng bản thổ đồng trù thư mệnh tá phủ thần quân bản quốc phu nhân phúc đức sinh thần tiền hậu địa chủ tiền dẫn tài thần tập phúc minh tưởng cầu phúc thọ dĩ khang ninh bảo gia môn nhi các khanh dĩ thử sám môi tội diệt phúc sinh dĩ thử cầu phúc bách phúc tự chủ dĩ thử độ sinh chúng sinh ương linh thập nhị loại cồn tiền chủ hậu chủ gia tiên tất tổ kỳ huyền bách gia giải thoát như lai giáo hữu vũ tỉnh trần ngôn cẩn đường thủy động thần pháp thần do nhược ngư khâm vô lượng công đức sở thành tiểu cố tiền tường pháp tỷ quán sai đàn tràn thứ bị thành hương phả thần cúng giảng dĩ thử ngày mùng 10 tháng 9 năm Quý Mão dĩ thử thành phật sư phật giáng lâm dĩ thử sám hối tội diệt phúc sinh dĩ thử cầu phúc bách phúc tự chi dĩ thử độ sinh nhờ nhưng linh thất tổ kỳ huyền bách gia siêu sinh giải thoát như lai giáo hiệu thuộc tỉnh chân ngôn cần vấn đường thì tổng nam mô bộ bộ đế lị ra lị đang là ra nam mô bộ bộ đế lị ra nam mô bộ bộ đế lị lại ra lị ra lị đáp đang ngà đã ra nam mô bộ bộ đế lị lại ra lị ra lị đáp đang ngà đã ra tín chủ hiện thành phượng hương bái tỉnh mật tấu gia định trần hương thuần khởi sung thiên trai chủ kiền thành nhiệt lại kim lô phóng khoảnh khắc nhân vân thức biến mãn thập phương tích phật gia du miễn nải thiếu tài sướng nam mô hương cúng giảng bồ tát, nam mô hương cúng giảng bồ tát, ôm cúng giảng bồ tát ma bán cần vợ na trần hương trí tâm bái thỉnh nam mô thiên hoa đại thượng bách bảo quan trung nhất thiết tiền chủ vật đa gia môn đạt ma gia đạt nhất thiết tiền chủ tăng gia gia chúng tái tỉnh nam mô đại hùng giác ngũ lưỡng túc y vương biến hoa ức tiền độ nhân vô lượng thanh tịnh pháp tần tỳ ly giá na phật biến mãn báo tần lư giá na phật tiền bạch ức hoa tần thích ca mâu ni phật đương lai hạ sinh di lặc tôn phật tây phương giáo chủ kỳ phẩm đạo sư a di đà phật đông phương dược sư lưu ly quang vương phật ngũ phương ngũ phật thập phương thập phật tam thập ngũ phật ngũ thập tam phật tráng niệm kiếp tiền phật hiền kiếp tiền phật tính thú kiếp tiền phật là tận thập phương tam thế nhất thiết chư phật duy nguyện áp phật tử bi bất bi bản thể lân mẫn hữu tình quang sáng đạo tràng chứng minh công đức nhang hoa thỉnh tái vận chân hương trí tâm bái thỉnh tam thừa bí điển ngũ bộ huyền văn giá lý đẳng đệ nhất nghĩa tiền ngôn chỉ đích chân tam bội sân lôi phạm hưởng khai huyền nghĩa hư lập giã huyền trung ca lăng thiên mâm tiền văn ứ cu kim cương tọa thượng nhà tiềm tối sám ngọc trục lâm lương lý triệt nhất thừa thanh hoa hải diệu văn kéo lĩnh kinh biên tam tạng công kiên kiến thạch bí lâm cung thượng bán ngôn nhi tiền chứng tiêu sử bằng tứ cú nhi lục thanh định
Như nguyện tam thừa bảo tạng chư phẩm tôn kinh tử kim quan thủ diệu thập phương bạch ngọc hào vân y xa giới ra co đỏ tràng thủ thư cũng giảng chứng minh công đức hương hoa tỉnh thái vận trần hương trí tâm bái tỉnh nhật bi nguyện hải thủ công đức lâm trùng trùng trang nghiêm tử bi vô lượng nam mô đại trí văn thù sư lợi bồ tát đại hạnh phổ hiền bồ tát đại từ đại bi quán thế âm bồ tát lương hữu đức đại thế chi bồ tát vô tận ý bồ tát bảo đản hoa bồ tát dược vương bồ tát dược thượng bồ tát nhật cung bồ tát nguyệt cung bồ tát trường thọ bồ tát duyên thọ bồ tát di lặc bồ tát thất cầu chi phật mẫu đại chuẩn đề minh vương bồ tát minh dương yếu cổ bản tôn địa tạng vương bồ tát giải oan kết bồ tát thanh tịnh đại hải chúng bồ tát di nguyện thư tôn bồ tát ma đã bất đi bản thể phủ bằng thân tâm sáng tỏ bảo tràng chứng minh công đức nhang hoa thỉnh tái vận chân lương trí tâm bái thỉnh di na hóa cảnh đản sáng ngư cực lạc tính bang thống ngự huyền đô tuy cùng ư ngọc kim sơn thượng tri ân bá đức đại đạo hiếu sinh thần cung thỉnh đế thích để hoàn nhân thánh đế ngọc bệ hạ hiệu thiên chí tôn kim quyết ngọc hoàng thượng đế ngọc bệ hạ địa phủ chí tôn bắc âm phong đô nguyên thiên đại đế ngọc bệ hạ kỳ phủ chí tôn ngũ ngạc thần vương ngọc bệ hạ nhạc phủ chí tôn ngũ nhạc thần vương ngọc bệ hạ hiền trung thiên tinh chúa bắc cựu tử vi trưởng sinh đại đế ngọc bệ hạ tả nam tào lục thi diên thọ tinh quân vũ bắt đầu cửu hoàng giải ách tinh quân phá cập dục giới sắc giới vô sắc giới thiên quan địa quan thủy quan thiên phủ địa phủ thủy phủ nhạc phủ thượng nguyên tích phúc thiên quan trung nguyên xá tội địa quan hạ nguyên giải ách thủy quan phá cập tứ phủ công đồng nhất thiết thị tổng thánh trung duy nguyện bất xả vi quang thỉnh giáng đạo tràng chứng minh công đức nhang hoa thỉnh tái vận chân lương trí tâm bái thỉnh nhất tâm phụng thỉnh tây thiên tứ thất đồng đồ nhị tam tổng ngũ gia nhị lĩnh ngộ nhất môn quan đại địa nhi giám thần thông thích nhãn phủ bồi ý thích cơ quan nhi hoành biệt nhị thừa dẫn tổ phí miêu độ lượng cao siêu độc giác vì thiếu chiêm liên hoa thượng xuất sản giang vĩ độ trung lai pháp pháp lưu truyền đăng đăng tương tục cung duy nam mô thầy phương đông độ nam việt lịch đại tổ sư các chữ chư vị tổ sư thiền tọa hạ đông đô thị tổ bồ đề đạt ma tổ sư thiền tọa hạ nam mô truyền quê tạo động tống tiền hiền hậu quá nhất tiết lịch đại tôn sư đồng tọa hạ di nguyện thủy thổ thí bất can tăng điểm xuất năng đạo chia thoái chiềm lại giám phó đạo tràng chứng minh công đức nhang hoa thỉnh tái vận trần hương trí tâm bái thỉnh tứ quả tứ hương bích trì quả đời tăng phả thiên ứng cung tần đầu lư đại đức tôn giả a nhã kiền trần như tôn giả ma ha ca diết tôn giả hữu lâu tần la ca diết tôn giả giả gia ca diết tôn giả na đề ca diết tôn giả xá lợi phất tôn giả đại mục kiền liên tôn giả ma ha ca trên diên tôn giả a nô nô đà tôn giả nhất tần la tôn giả kiều phạm bà đề tôn giả đi bá la tôn giả tất lăng già tôn giả bạc tô la tôn giả ma ha câu hi la tôn giả nan đà tôn giả tôn đà na nan đà tôn giả phú nô la di la ni tử tôn giả tu bồ đề tôn giả a nan tôn giả la hồ la tôn giả như thị chúng sở trí thức đại a
la hán phục học hữu học phù hợp nhị thiên nhân đẳng tây thiên đông độ nam việt liệt đại tổ sư đào khuê nam hoa từ đại giám trần công bổ giác quyền minh thiền sư nhục tân bồ tát yên tử sơn đầu đà điếu ngự giác hoàng tịch đệ thiền sư bảo nghiêm pháp toàn pháp độ nhân Chết Công Hòa Thượng Phổ Giác Quảng Thế Đại Đức Thiền Sư Nhục Thân Bồ Tát Tại Công Hòa Thượng Minh Hạnh Thiền Sư Anh Công Trí Công Đại Đức Thiền Sư Lương Vũ Đế Trần Tam Trâm Cảm Ứng Hộ Pháp Vì Đà Tôn Thiên Bồ Tát Nhị Thập Ngũ Vị Giới Thần Nhất Nhật Bát Vị Hộ Giáo Giả Lam Thánh Chúng Bồ Tát Duy Nguyện Chư Tôn Bồ Tát Bất Vị Bản Thể Lân Mẫn Nhất Tình Quang Giảng Bảo Trạng Chứng Minh Công Đức Nhà Hoa Thỉnh Thái vận chân lương trí tâm bái tỉnh vô sắc giới trùng hư không hư thiền thượng đế sắc giới tứ thiền nhất đặt bát thiền thiền đế sục giới thiền trùng lục thiền thiền đế hữu thiền trí tồn kim quyết ngọc hoàng thượng đế thái thượng tam nguyên tam phẩm tam quan đại đế nam cực bắt đầu trường sinh tử vi đại đế nhị đặt bát vũ thập nhất liệt diệu tinh quân tập nhị cung phận tôn thần trai chủ hợp ra sở thuận bản mệnh nguyên tận trấn quân tinh đầu hạ án bản thượng cao chân chủ bản á hộ thế tư vương bát bộ kim cương tập nhị dược xa đại tướng bát bộ hộ pháp lâm thiên cán thất bà a tu la ca lô la khẩn na la ma hậu la giả nhân vi nhân đẳng nhất thiết thánh trung di nguyện bất xả huy quang thỉnh giáng đạo tràng chứng minh công đức nhà hòa thỉnh Thái vận trần hương trí tâm bái thỉnh nhạc phụ trí tôn đồng nhạc thiên tể đại sinh nhân thánh đế quần nam nhạc tứ thiên triều thánh đế quần tây nhạc kim thiên tuần thánh đế quần bắc nhạc an thiên nguyên thánh đế quần trung nhạc trung thiên sùng thánh đế quần nhạc phụ gia khánh nhất thiết quyên thuộc tôn thần duy nguyện bất xả vi quang tỉnh giáng đạo tràng chứng minh công đức nhàng hòa thỉnh tái vận trần hương trí tâm bái thỉnh địa phủ trí tôn bắc âm phong đô nguyên thiên đại quan thánh đế quần phong đô lục động các phường quyến thuộc minh phủ thập điện minh bường minh phủ thập điện minh bường đệ nhất điện tần quảng minh bường đệ nhị điện sở giang minh bường đệ tam điện thống đế minh bường đệ tứ điện ngũ quan minh bường đệ ngũ điện diêm la minh bường đệ lục điện biến thành minh bường đệ thất điện Thái Sơn Minh Vương đệ bát điện Bình Chính Minh Vương đệ cửu điện Đô Thị Minh Vương đệ thập điện Chuyển Luân Minh Vương và cập lục điện Thượng Thư Tào Liêu điện trưởng Ti Quan địa phổ trừ ngục đẳng thần duy nguyện bất xả huy quang thịnh giáng đạo tràng chứng minh công đức nhà hòa thịnh tái vận chân hương trí tâm bái thịnh vị phủ trí tôn phủ tàng cam lâm đại đế tứ đập giang hà hoài quảng nguyên đại vương phủ giang tứ hải bát đại long vương Hải Vân Mỹ Đức Luân Cái Lâm Vương Bạc Hàn Đả Lâm Vương Hóa Tu Cát Lâm Vương Đức Soạt Lâm Vương A Na Bà Đạt Ma Lâm Vương Ma Na Tư Lâm Vương Yêu Bác La Lâm Vương Nhất Thiết Bát Hải Lâm Vương Thục Xuyên Tự Điện Thê Huyên Đồng Đàm Động Thủy Vũ Nhất Thiết Chư Ti Chân Tệ Duy Nguyện Bất Xả Huy Quang Thỉnh Giáng Đạo Tràng Chứng Minh Công Đức Nhàng Hòa Thỉnh Nhất Tâm Phụng Thỉnh Phiền Minh Pháp Tinh Bồ Sinh Diệt Tổ Tán Tổ Hầu hữu lậu của thần nhất thiết linh quan hồn nhiên tại đường đường đối nhãn thị từ nhân dân tục nhi đệ cao đệ tứ trung bận sô thụ ký tạo đăng giả thoát chi môn thiện tín quỳ đầu sĩ vãng tiểu giao chi cảnh cung tỉnh tiền khai sáng giả lam hậu khai sáng giả lan tỷ khiêu ni thức xoa ma ha sa di tăng sa di ni yêu bà tắc yêu bà di thả cập tăng gia thí chủ tạo thượng đúc chuồng sửa chữa hiến kinh trúc cơ lập tự kia đệ ký điển sinh tiền ký hậu thả đỉnh thiền tâm pháp phái tiền bồng hậu hóa chứ gia tập tính các phái tổ tiên chư bị phạt hậu lý thế giả hưng thất tổ cửu huyền tam đồ lục đạo nhất thiết suy lưu đẳng chúng tái thịnh tiền sinh đa sinh phụ mẫu hữu dành vô vị hữu dành vô dành đẳng đẳng sáng linh trùng trùng quyến thuộc văn tăng triệu thỉnh lai đáo tự đường ra đường chiêm ngưỡng thế tôn thụ trà hưởng thực thính pháp văn kinh tốn tức tam chân trì cầu giới định tu hàm thoát cổ lân siêu đẳng giác ngoạn pháp giới hoán thần tập nhị cô hồn đẳng chúng duy nguyện thừa tam bảo chi diệu lực trường gia bí mịch chân ngôn giáng phó đạo tràng liễm triềm công đức thường hoa thỉnh
nhất tâm không tỉnh vì tâm quảng bại hoàng thể vô biên xả diễn thần nhi đốn liễu bóng duyên đầu giác nga hoa nhi tạo mông thụ ký ô chỉ chúng tích trợ chấn sao địa ngục mà chúng môn cai trưởng thượng minh châu chiếu diệt tiền trưởng chứ lộ thấu chúng sinh đổ tận bường chúng bồ đề địa ngục bị không thể bất thành phật thủ thâm ân sư phụ mẫu thích quảng lợi ư quần sinh cung duy nam mô đại bi đại nguyện đại từ u minh giáo chủ bàn tôn địa tạng vương bồ tát liên vạn họa di nguyện bất vi bản thể lân mẫn như tỉnh quang giáng đạo tràng chứng minh công đức nhàng hoa tỉnh nhất tâm tụng tỉnh nam mô tiểu xương la bốc trưởng hiệu mục liền hiện tân xuất hiếu tử chi môn tu thân diệu phật pháp di đạo thần thông đệ nhất vận tử bi nhi cứu khổ chúng sinh hiếu thuận cư tiền chỉ trai giới nhi báo ân phụ mẫu y ca sa chi trích tượng diêm vương văn nhi hợp trưởng hạng tâm viên đỉnh tường quải phương bào ngục tốt tiến trì đề đầu cung thủ duy nguyện đại bi đại nguyện đại thánh đại từ ma ha đại hiếu mục kiến liên tôn giả liên tọa hạ duy nguyện bất đi bản đệ lân mẫn như tình quang giáng đạo tràng chứng minh công đức nhàng hoa tỉnh tái vận chân nương trí tâm bái thỉnh công thỉnh kim niên kim nguyệt kim nhật kim thở cứ không quá vãn thần tiên tứ trục công tàu ngũ phương sứ giả chỉ phán đồng tử dẫn đạo dẫn quân kim niên đường vài thái tế hành khiển trí đức tôn thần bản phủ châu huyện thành hoàng tôn thần bản cảnh đương gai tỷ tổ chi tần hương hỏa hữu cảm nhất tiết minh thần môn thừa hộ ý tỉnh táo làm quan giám trai sứ giả kiên lao địa thần phát diên hữu cảm vô lợi thần kỳ thị thánh thị bàm biết ư biết tuyển duy nguyện lai lâm bác hội chiêm ngưỡng thế tôn thủ hộ đạo tràng chứng minh công đức nhang hoa tỉnh tưởng lai phụng tỉnh ký hạ quang lâm an tỏa chân ngôn cẩn đường chỉ tụng tập phương chư vận giáng đạo tràng hộ pháp long thiên giáng đạo tràng tụ thử hương hoa phả cúng giàng tự thử trai duyên phả cúng giàng bất xả tử bi tác chứng minh bất xả bi quang tác chứng minh nam mô văn lai tầm bồ tát nam mô văn lai tầm bồ tát nam mô văn lai tầm bồ tát ma tát ân cần phụng tỉnh phật pháp tăng tam bảo thiên địa thủy vạn linh lưỡng phật thánh dĩ tử bi tất thủy lần nhi cảm ứng cung vọng thập phương tam bảo chư phật thế tôn hộ pháp long thiên vô biên thánh chết thị nhật kim thời bất xả vi quan giáng phó hương duyên chứng minh công đức dĩ kim tín chủ kiền phụ hương hoa đăng trà quả thực lý đường phục nhiễm bến thực chân ngôn nam mô tát bản tát tàng ngà đá bà rồi tam bản la tam bản la hồng nam mô tát bản tát tàng ngà đá bà rồi tam bản la tam bản la hồng nam mô tát bản tát tàng ngà đá bà rồi tam bản la tam bản la hồng nam mô tát bản tát tàng ngà đá bà rồi tam bản la tam bản la hồng tam độ thủ chân ngôn nam mô tô đô bà ra đắc ấn tô đô tô đô bất la tô đô bất la tô đô sa bà thành để